Trinh phụ ngâm khúc. Đặng Trần Côn, bản dịch của Đoàn Thị Điệp. Thuở trời đất nổi cơn gió bụi, khách má hồng nhiều nổi luân chuyên. Xanh kia thăm thẳm từng trên, vì ai gây dựng cho nên nỗi này. Trông chàng thành lung lay bóng nguyệt, khói cam tuyền mờ mịt thực mây. Chín lần gươm báu trao tay, nửa đêm truyền hịch định ngày xuất trinh. Nước Thanh Bình 300 năm cũ, áo nhung trao quan vũ từ đây. Sứ trời sớm dục đường mây, phép công là trọng niềm tây xa nào. Đường song ruổi lưng đeo cung tiên, buổi tiễn đưa lòng bận thế loa. Bóng cờ tiếng trông xa xa, sầu lên ngọt ải oán ra cửa phòng. Chàng tuổi trẻ vốn dòng hào kiệt, xếp bút nghiên theo việc đạo cung. Thành liền mong hiến bệ rồng, thước gươm đã quyệt chẳng dung giặc trời. Chỉ làm trai dặm nghìn ra ngựa, dẻo thái sơn nhẹ tựa hồng mao. Giã nhà đeo bước chiến bào, thét roi cầu vị ào ào gió thu. Ngói đầu cầu nước trong như lọc, đường bên cầu cỏ mọc còn non. Đưa chàng lòng giặc giặc buồn, bộ khôn bằng ngựa, thủy khôn bằng thuyền. Nước có chảy mà phiền khôn dừa, cỏ có thơm mà giả chẳng khuấy. Nhủ rồi tay lại cầm tay, bước đi một bước dây dây lại dừng. Lòng thiếp tựa bóng trăng theo dõi, dạ chàng xa tìm cõi thiên san. Mùa gươm rượu tiễn chưa tàn, chỉ ngang ngọn giáo vào ngàn hang beo. San lâu lan rằng theo giới tự, tới Man Khê bàn sự phục ba. Áo chàng đỏ tựa dáng pha, ngựa chàng sắc chẳng như là tuyệt in. Tiếng nhạc ngựa lần chen tiếng trống, giáp mặt rồi phút bỗng chia tay. Hà lương chia rẽ đường này, bên đường trống lá cờ bay ngùi ngùi. Quân trước đã gần ngoài doanh liễu, kỵ sau còn khuất nẻo chàng dương. Quân đưa chàng duỗi lên đường, liễu dương biết thiếp đoạn đường này chăng. Tiếng địch thổi nghe chừng đồng vọng, hàng cờ bay trong bóng phật phơ. Dẫu chàng theo lớp mây đưa, thiếp nhìn dạng núi ngẩn ngơ nỗi nhà.
chàng thì đi cõi xa mưa gió, thiếp thì về buồng cũ chiếu chăn. Đoái chồng theo đá cách ngăn, tuôn màu mây biệt trải ngần núi xanh. Chốn Hàm Kinh chàng còn ngoảnh lại, bên tiêu tương thiệp hãy trông sang. Khói tiêu tương cách Hàm Dương, cây Hàm Dương cách tiêu tương mấy trùng. Cùng trông lại mà cùng chẳng thấy, thấy xanh xanh những mấy ngàn dâu. Ngàn dâu xanh ngắt một màu, lòng chàng ý thiệp ai sầu hơn ai. Chàng từ đi vào nơi gió cạt, đêm trăng này nghỉ mặt phương nào. Xưa nay chiến địa dường bao, nội không muôn dặm xiết sao dài dầu. Hơi gió lạnh người dầu mặt dạn, dòng nước sâu ngựa nản chân bon. Ôm yên gối trống đã trồn, nằm vùng cát trắng ngủ cồn rêu xanh. Nay hát xuống Bạch Thành đóng lại, mãi hồ vào Thanh Hải dòm qua. Hình khe thế núi gần xa, đứt thôi lại nổi thập đa lại cao. Sương đầu núi buổi chiều như gội, nước lòng khe neo lội còn sâu. Não người áo giáp bấy lâu, lòng quê qua đó mặt sầu chẳng quay. Trên trướng gấm thấu hay trăng nhẹ, mặt chính phu ai vẽ cho nên. Tưởng chàng rong ruổi mấy niên, chẳng nơi hàn hại thì miền tiêu quan. Đã chắc chờ đòi ngàn xà hộ, lại lạnh lùng những chỗ sương phong. Lên cao trông thức mây lòng, lòng nào là chẳng động lòng bi thương. Chàng từ chốn đông nam khơi nẻo, biết nay chàng tiến thảo nơi đâu. Những người chinh chiến bấy lâu, nhẹ xem tính mệnh như màu cỏ cây. Nước hơi mạnh ân dày từ trước, chạy chốn nghèo tuổi được bao nhiêu. Non kỳ quạnh quẽ trăng treo, bến phì gió thổi điều yêu mấy gò. Hồn tử sĩ gió ù ù thổi, mặt chính phu trăng rọi rọi soi. Chính phu tử sĩ mấy người, nào ai mặc mặt, nào ai gọi hồn. Dấu binh lửa nước non như cũ, kẻ hành nhân qua đó chảnh thương. Phận trai già ruổi chiến trường, chàng siêu tóc đạ điểm xương mới về. Tưởng chàng trai nhiều bề nắng nọ, ba thước gươm một cổ nhung yên. Sông pha gió bãi trăng ngàn, tên reo đầu ngựa
giáo giãn mặt thành. Ám công danh trăm đường rộn rã, những nhọc nhằn nào đã nghỉ ngơi. Nỗi lòng biết ngõ cùng ai, thiếp trong cánh cửa chàng ngoài chân mây. Trong cánh cửa này đã đành phận thiệp, ngoài mây kia hạ kiếp chàng vây. Những mong cá nước sum vầy, nào ngờ đôi ngả nước mây cạnh vời. Thiếp chàng tưởng ra người chinh phụ, chàng hạ từng học lũ vương tôn. Cớ sao cách trở nước non, khiến người thối sớm, thối hôm những sầu. Chàng phong lưu đang chừng niên thiếu, sánh nhau cùng gian dịu chữ duyên. Nỡ nào đôi lứa thiếu niên, quan san để cảnh hàn huyên cho đành. Thuở lâm hành oanh chưa bén liệu, hỏi ngày về ước nẻo quyên ca. Nay quyên đã dục oanh già, ý nhi lại gảy trước nhà liễu lo. Thuở đăng đồ mai chưa rạng gió, hỏi ngày về chi độ đào bông. Nay đào đã quyên gió đông, phủ dung lại đã bên sông bơ sờ. Hẹn cùng ta lũng tây nham ấy, sớm đã trông nào thầy hơi tâm. Ngập ngừng lá rụng cành châm, chiều hôm nghe dậy tiếng cầm lao sao. Hẹn nơi nào Hán Dương cầu nọ, chiều lại tìm nào có tiêu hao. Ngập ngừng gió thổi áo bào, bãi hôm tuôn dậy nước chào mênh mông. Tin thường lại người không thấy lại, hoa dương tàn đã trải rêu xanh mấy lớp chung quanh. Sân đi một bước chăm tình ngẩn ngơ, thư thường lại người chưa thấy lại, bước rèm thưa lần dài bóng dương mấy buổi xuyên gian. Lời sao mười hẹn chín thường đơn sai, thử tính lại diện khơi ngày ấy, tiền sẽ này đã này là ba. Xót người lần lứa ái xa, xót người nương trốn hoàng hoa dặm dài. Tình ra thất nào ai chẳng có, kìa lão thân khuê phụ nhớ thương. Mẹ già phơ phất mai sương, con thơ mang sữa và đường phù trì. Lòng lão thân buồn khi tựa cửa, miệng hải nhi chờ bữa mâm cơm. Ngọt bụi thiếp đã hiêu nam, dạy con đèn sách thiếp làm phụ thân. Nay một thân nuôi già dạy trẻ, nỗi quan hoài mang mẹ biết bao. Nhớ chàng trải mấy sương sao, xuân từng đội mời đông nào còn dư.
kể năm đã, ba tư cách diễn, mỗi sầu thêm nghìn vàng một nàng. Ước gì gần gũi tất gang, dại niềm cay đắng để chàng tỏ hay. Thoa cung hán thuở ngày xuất giá, gương lầu tần dâu cũ soi chung. Cậy ai mà gửi tới cùng, để chàng thấu hết tâm lòng tương tư. Nhẫn đeo tay mọi khi ngắm nghĩa, ngọc cài đầu thuở bé vui chơi. Cậy ai mà gửi tới nơi, để chàng trân trọng dấu người tương thân. Trải mấy xuân tin đi tin lại, tới xuân này tin hãy vắng không. Thấy nhạn luống tưởng thư phong, nghe hơi sương sẩm áo bông sẵn sàng. Gió tây nổi khôn đường hồng tiện, xót cõi ngoài tuyệt quyển mưa xa. Màn mưa trướng tuyết sông pha, nghĩ thêm lạnh lẽo kẻ ra cõi ngoài. Để chữ gầm phong thôi lại mở, gieo bói tiền tin giờ còn ngờ. Trời hôm tựa bóng ngẩn ngơ, trăng khuya nương gội bơ phờ tóc mai. Há như ai hồn say bóng lận, bỗng thơ thơ thần thần như không. Châm cài xiêm thắt thẹn thùng, lệch làn tóc rối lọc vòng lưng eo. Dạo hiên vắng thầm theo từng bước, ngồi rèm thưa dù thạc đòi phen. Ngoài rèm thước trắng mách tin, trong rèm giường đã có đèn biệt trăng. Đèn có biết giường bằng chẳng biết, lòng hiếp riêng bi thiệt mà thôi. Buồn dấu nói chẳng nên lời, hoa đèn kia với bóng người khá thương. Gà eo ốc gáy xương năm chồng, hòe phật phơ rủ bỏng bốn bên. Khắc giờ đằng đắng như niên, mối sầu răng rặc tựa miên bể xa. Hương gượng đốt hồn đà mê mải, gương gượng soi lệ lại chứa chan. Sắt cầm gượng gáy ngón đàn, dây uyên kinh đứt phím loan ngại trùng. Lòng này gửi gió đông có tiền, nghìn vàng xin gửi đến non yên. Non yên dầu trắng tới miền, nhớ chàng đằng đặng đường lên bằng trời. Trời thăm thẳm xa vời khôn thấu, nỗi nhớ chàng đau đầu nào sống. Cảnh buồn người thiết tha lòng, cành cây sương đượm tiết trùng mưa phun. Sương như búa bộ mòn gốc liệu, tuyết dường cưa xẻ hẻo cành ngô. Giọt sương phù bụi chim hù, sâu tường kêu vàng chuông chùa nền khơi. Vài tiếng dế nguyệt soi trước ốc, một hàng tiêu gió thọc ngoài hiên. Lá mà lay ngọn gió xuyên, bóng hoa theo bóng nguyệt lên trước rèm. Hoa dãi nguyệt
nguyệt in một tấm, nguyệt lồng hoa hoa thắm từng bông. Nguyệt hoa hoa nguyệt trùng trùng, trước hoa dưới nguyệt trong lòng xiết đau. Đầu xiết kệ muôn sầu nghìn não, tờ nữ công phụ xảo đều nguôi. Biếng cầm kim biếng đưa thoi, oanh thuốc thẹn dệt bướm tôi ngại thua. Mặt biếng tô miệng càng biếng nói, sớm lại chiều rồi giỏi nướng xong. Nướng xong lúa ngẩn ngơ lòng, vắng chàng điểm phần trang hồng với ai. Biếng trang điểm lòng người sâu tụi, xót nỗi chàng ngoài cõi giang lăng. Khác gì à chức chị hằng, bến ngân xùi sụt cũng chẳng chập mong. Sầu ôm nặng hãy chồng làm gối, muộn chưa đầy hãy thổi làm cơm. Mượn hoa mượn rượu giải buồn, sầu làm rượu nhạt muộn dồn hoa ôi. Gõ xanh ngọc mấy hồi không tiếng, ôm đàn tranh mẩy phím rời tay. Xót người hành dịch bấy nay, dặm xa thêm mọi cháp đầy lại vơi. Ca quyên ghẹo làm rơi nước mặt, trống tiều khua như dịch buồn gan. Võ vàng đổi khác dung nhan, khuê ly mới biệt tân toan giường này.